Có bao giờ cô chú, anh chị nằm trên giường vào một buổi tối tưởng chừng rất bình thường, nhắm mắt lại với hy vọng sẽ ngủ sớm, nhưng càng nhắm mắt thì đầu óc càng tỉnh, càng suy nghĩ miên man, càng cố ngủ lại càng mệt mỏi. Có những đêm chúng ta cứ lăn qua lăn lại, nhìn đồng hồ đã hơn 12 giờ, rồi 1 giờ sáng, 2 giờ sáng mà mắt vẫn mở hé, tai vẫn nghe rõ từng tiếng động nhỏ. Đến lúc vừa chợp mắt được một chút thì 3, 4 giờ sáng đã tỉnh giấc, không thể ngủ lại được. Người nặng đầu, tim đập nhanh, khó chịu vì biết sáng mai sẽ rất mệt. Nếu cô chú, anh chị thấy hình ảnh mình trong câu chuyện này, xin hãy ở lại đến cuối. Bởi hôm nay chúng ta sẽ nói về một thủ phạm thầm lặng khiến hàng triệu người rơi vào cảnh mất ngủ kinh niên mà không hề hay biết. Một cái tên nghe có vẻ xa lạ nhưng ngày nào cũng đang hoạt động trong cơ thể chúng ta. Cortisol. Cortisol không phải kẻ xấu. Nó là hormone rất cần thiết cho sự sống, giúp chúng ta tỉnh táo, đối phó với căng thẳng, điều hòa huyết áp, đường huyết và hỗ trợ hệ miễn dịch. Nhưng cortisol chỉ tốt khi nó đi đúng nhịp. Ban ngày nó phải cao, buổi tối nó phải giảm. Đáng tiếc, ở rất nhiều người bị mất ngủ kéo dài, cortisol lại cao sai thời điểm cao đúng lúc cơ thể cần nghỉ. Khi đó, giấc ngủ bị tấn công từ nhiều phía. Tôi nhớ có một cô bệnh nhân hơn 50 tuổi, bước vào phòng khám với vẻ mặt mệt mỏi. Cô thở dài rồi nói rằng mình quên mất cảm giác ngủ một mạch đến sáng từ lâu rồi. Đêm nào cũng vậy, tắt đèn nhắm mắt là hàng ngàn suy nghĩ ùa về. Con cái, công việc, khoản nợ chưa trả, những kết quả khám sức khỏe khó hiểu. Đến khi mệt quá thiếp đi thì tim lại đập thót lên như có ai lay dậy. Có thời gian cô phải dùng thuốc ngủ nhưng sáng dậy đầu nặng như đeo chì, người uể oải, lo lắng còn nhiều hơn. Khi hỏi sâu hơn về cuộc sống, tôi nhận ra cô giống rất nhiều người khác đang sống trong trạng thái căng thẳng mãn tính. Giống như trong người lúc nào cũng có chuông báo cháy dù nhà chẳng có lửa. Cơ thể cô luôn trong tình trạng cảnh giác, lúc nào cũng sẵn sàng chạy hoặc chiến đấu. Và trong trạng thái đó, cortisol luôn bị giữ ở mức cao, đặc biệt là buổi tối. Cortisol bị rối loạn không chỉ gây mất ngủ, mà còn kéo theo hàng loạt dấu hiệu khác. Nhiều người sáng dậy dù đã nằm đủ 7-8 tiếng vẫn thấy đầu nặng, mắt cay, người mệt như chưa hề ngủ. Ban ngày thì buồn ngủ nhưng tối lại tỉnh như mới uống cà phê. Có người hay giật mình vì tiếng động nhỏ, tim đập nhanh, khó tập trung, dễ cáu gắt. Có người thì bụng dưới tích mỡ dù ăn không nhiều. Có người lại thèm đồ ngọt, đồ béo vào buổi tối. Tất cả đều có thể là dấu hiệu cortisol đang cao sai nhịp. Tại sao cortisol lại cao về đêm? Có nhiều nguyên nhân hơn chúng ta tưởng. Đầu tiên là căng thẳng tâm lý kéo dài. Những âu lo âm ỉ suốt ngày có thể bị che lấp bởi công việc, nhưng khi đêm xuống, khi không còn tiếng xe, tiếng người, đầu óc sẽ đưa tất cả ra xử lý một lần. Chuyện đã qua cũng nghĩ lại, chuyện chưa đến cũng tưởng tượng. Càng nghĩ càng lo cortisol càng không chịu giảm. Nguyên nhân thứ hai là ánh sáng xanh từ điện thoại, máy tính, TV. Cơ thể chúng ta được thiết kế để nhận biết ngày đêm dựa vào ánh sáng. Khi trời tối, melatonin hormone ngủ tăng lên, cortisol giảm xuống. Nhưng nếu tối nào chúng ta cũng cầm điện thoại nằm lướt, mắt tiếp xúc ánh sáng xanh mạnh, cơ thể sẽ hiểu lầm rằng trời vẫn sáng, vẫn là ban ngày, vẫn cần thức. Melatonin không thể tăng, cortisol không thể giảm và giấc ngủ trở nên xa vời. Nguyên nhân thứ ba là cà phê, trà đặc, nước tăng lực, thuốc lá, rượu bia. Caffeine có thể ở trong cơ thể đến 6 đến 10 giờ. Với người nhạy cảm, chỉ cần uống một ly cà phê sau 2 giờ chiều là đủ để tối khó ngủ. Nicotine làm tim đập nhanh. Rượu thì khiến buồn ngủ ban đầu nhưng làm giấc ngủ nông, dễ tỉnh giữa đêm. Nguyên nhân tiếp theo là nhịp sống thất thường. Hôm ngủ 10 giờ, hôm 1 giờ sáng. Hôm làm việc căng thẳng, hôm ngủ bù cả buổi. Hôm ăn tối muộn, hôm lại bỏ bữa. Đồng hồ sinh học sẽ rối loạn và cortisol cũng đảo lộn theo. Vậy chúng ta có thể làm gì để đưa cortisol về lại đúng nhịp? Rất nhiều người khi mất ngủ thường nghĩ ngay đến thuốc ngủ. Thuốc ngủ có thể hữu ích trong nhiều trường hợp cấp bách, nhưng nếu chỉ dựa vào thuốc mà không thay đổi lối sống, cơ thể sẽ quen phụ thuộc. Cách bền vững nhất là dạy lại cơ thể. Giờ nào cần thư giãn, giờ nào cần tỉnh táo. Điều đầu tiên và quan trọng nhất là thiết lập giờ ngủ và giờ thức cố định. Cơ thể chúng ta thích sự đều đặn. Nếu ngày nào cũng ngủ muộn khác giờ, thức dậy khác giờ, đồng hồ sinh học sẽ không biết lúc nào cần giảm cortisol. Hãy chọn một giờ hợp lý, ví dụ 22 giờ 30 phút hoặc 23 giờ và duy trì trong vài tuần. Dù ngày đầu khó ngủ, hãy lên giường đúng giờ, tắt điện thoại, tắt tivi, không làm thêm việc. Bản thân hành động này đã là tín hiệu mạnh để cơ thể nhận biết ngày đã kết thúc. Thứ hai là hạn chế ánh sáng xanh ít nhất 1 giờ trước ngủ. Điều này nghe đơn giản nhưng là thử thách lớn với rất nhiều người. Chỉ cần cất điện thoại ra xa giường, giảm độ sáng phòng ngủ, đọc sách giấy hoặc nghe nhạc nhẹ là cơ thể sẽ dễ sản sinh melatonin hơn. Càng ít kích thích,
đầu càng ít nghĩ, cortisol càng dễ giảm. Thứ ba là giảm suy nghĩ bằng cách viết ra. Phương pháp này rất hiệu quả cho những người đầu hay chạy. Hãy chuẩn bị một cuốn sổ nhỏ, mỗi tối ngồi vài phút viết ra những điều đã làm, những điều lo lắng, những việc ngày mai cần giải quyết. Khi viết, bộ não sẽ chuyển giao trách nhiệm cho cuốn sổ. Tự nhủ rằng những điều này không cần mang lên giường nữa. Thứ tư là điều chỉnh caffeine. Nếu mất ngủ kéo dài, hãy thử không uống cà phê sau 14 giờ. Với nhiều người, chỉ thay đổi nhỏ này đã cải thiện giấc ngủ đáng kể. Nếu quen cà phê buổi chiều, có thể đổi sang trà hoa không caffeine hoặc nước ấm. Thứ năm là ăn tối sớm hơn. Dạ dày đầy khiến cơ thể phải làm việc tăng ca trong khi não cần nghỉ. Hãy ăn trước giờ ngủ tối thiểu 3 tiếng, ăn lượng vừa phải, hạn chế dầu mỡ buổi tối. Thứ sáu là vận động ban ngày. Giấc ngủ tốt ban đêm bắt đầu từ ánh sáng buổi sáng. 15 đến 20 phút đi bộ dưới trời sáng giúp đồng hồ sinh học thiết lập lại. Buổi sáng là thời điểm cortisol cần cao và khi nó cao đúng lúc, buổi tối nó mới chịu hạ xuống. Vận động còn giúp tiêu hao năng lượng, giảm căng thẳng và giải phóng những hormone giúp thư giãn. Tôi nhớ bác trai ngoài 60 tuổi từng đến khám trong tình trạng kiệt sức vì mất ngủ nhiều năm. Bác đổi nhiều loại thuốc ngủ nhưng chỉ ngủ được vài tiếng mỗi đêm. Sau khi trao đổi, tôi đề nghị bác không bỏ thuốc ngay mà thiết lập lại lối sống từng bước. Bác bắt đầu đi bộ mỗi sáng 15 phút, không mang điện thoại vào phòng ngủ, ăn tối sớm hơn, tắt tivi trước 21 giờ và tập thói quen viết nhật ký ngắn. 2 tuần đầu bác vẫn khó chịu nhưng quyết tâm giữ nhịp. 1 tháng sau, giấc ngủ của bác cải thiện rõ rệt và bác sĩ điều trị đã giúp bác giảm dần liều thuốc. Không phải vì bác may mắn hơn người khác, mà vì bác kiên trì thiết lập lại nhịp cortisol. Cortisol không rối loạn trong một ngày và cũng không thể điều chỉnh trong một đêm. Nó là kết quả của cả một quá trình stress tích tụ và chỉ có thể cải thiện khi chúng ta cho cơ thể một môi trường đúng đủ đều. Mỗi hành động nhỏ, từ tắt điện thoại sớm hơn, ăn tối sớm hơn, đi bộ vài phút, cho đến việc đặt ra một giờ ngủ cố định, đều là những viên gạch nhỏ xây lại nền móng giấc ngủ. Giấc ngủ là một phần của sức khỏe, cũng quan trọng như hơi thở, như nhịp tim. Không ai đáng phải sống trong cảnh đêm thì thức trắng, ngày thì vật vã mệt mỏi. Nếu cô chú, anh chị thấy mình đang trong vòng xoáy mất ngủ, hãy thử bắt đầu tối nay bằng một thay đổi thật nhỏ, nhẹ nhàng nhưng bền bỉ. Không cần làm hết một lúc, chỉ cần bắt đầu. Nếu những chia sẻ này hữu ích, xin cô chú anh chị để lại một bình luận nhỏ, tôi muốn ngủ ngon như cách tự nhắc mình chăm sóc bản thân tốt hơn. Và nếu cô chú anh chị biết ai đó đang vật lộn với những đêm trắng, hãy gửi video này cho họ. Một chút hiểu biết về cortisol có thể thay đổi cả giấc ngủ và cuộc sống của họ. Cảm ơn cô chú, anh chị đã lắng nghe đến cuối. Hẹn gặp lại và chúc mọi người một đêm thật bình yên. Xin hãy ủng hộ kênh để chúng tôi có động lực chia sẻ thêm nhiều kiến thức sức khỏe hữu ích.